mọi người, chào mừng mọi người đã quay lại với cả channel của mình. Hôm nay thì mình sẽ muốn nói chuyện với mọi người về một cái chủ đề mà mình đã ấp ủ khá là lâu. Đó là làm thế nào để xử lý những cái cảm xúc tiêu cực. Những cảm xúc tiêu cực ở đây thì có thể là buồn vì bạn vừa mới chia tay với cả người yêu cũ, hay là tức vì bạn vừa mới cãi nhau với cả một người bạn, thất vọng vì bạn vừa mới thi trượt. Nói chung là trong cuộc sống thì có quá nhiều lý do hàng ngày để có những cái cảm xúc tiêu cực. Và ai cũng có những cái cảm xúc tiêu cực như vậy. Tuy nhiên thì ít người muốn ngồi lại phân tích những cái cảm xúc đó. Thứ nhất là vì khi mà mình đang có cái cảm xúc đó thì thường mình hay bị cái cảm xúc đó chi phối, bị choáng ngợp bởi nó. Và cái thứ hai là khi mình không có cái cảm xúc đó nữa thì mình sẽ có xu hướng là đi tìm những cái cảm xúc tốt đẹp hơn và làm những cái việc mà mình thích. Cá nhân mình thì mình là một người khá là bị cảm xúc chi phối. Thế nên là trong video này mình muốn chia sẻ một chút về cái hành trình của mình trong cái việc đối mặt với những cái cảm xúc đó. Đầu thôi. Điều thứ nhất mình học được ở trong cái chuyện xử lý những cảm xúc tiêu cực là hãy để bản thân cảm nhận hoàn toàn những cái suy nghĩ và những cái cảm xúc tiêu cực đó, và không có một chút phán xét nào cả. Vì khi mà mình đang buồn, mình đang bực, mình đang tức, mà trên cái đó nữa mình lại tự bảo là mình không nên có cái cảm xúc đó, làm cho bản thân cảm thấy tội lỗi vì có những cái cảm xúc đó. Vậy là mình vừa mới thêm vào cái cảm xúc tiêu cực ban đầu một cái cảm xúc tiêu cực nữa. Vậy là hai cảm xúc tiêu cực cùng một lúc. Vậy đơn giản bỏ một cảm xúc tiêu cực đi để chỉ còn một cảm xúc tiêu cực cần phải xử lý. Cái điều này thì mình đã học được ở trong quyển sách The Subtle Art of Not Giving a Fuck bởi Mark Manson. Mong muốn có trải nghiệm tích cực hơn, đó là một trải nghiệm tiêu cực. Và nghịch lý thay, việc chấp nhận trải nghiệm tiêu cực nó là một trải nghiệm tích cực. Cố gắng tránh đau đớn là mình đã đặt quá nhiều tầm quan trọng vào cái nỗi đau đó. Điều thứ hai là hiểu rằng tất cả bắt đầu và kết thúc ở chúng ta. Mình hay có xu hướng nghĩ là người này làm cái này hay là chuyện này xảy ra nên là mình tức hay mình buồn. Vậy thì là mình đang ở trong một cái vị trí rất là bị động, và mình nghĩ rằng là cái lý do mà mình cảm thấy những cái cảm xúc này là hoàn toàn những cái ở xung quanh mình. Tuy nhiên cảm xúc nó chỉ là một cái phản ứng hóa học ở trong cơ thể của mình. Tất nhiên có những cái chuyện sẽ ảnh hưởng đến cái não của mình sản xuất ra những phản ứng hóa học như vậy. Tuy nhiên đây là não của mình cũng có một cái khả năng điều chỉnh và kiểm soát những cái gì mà mình suy nghĩ. Vậy thì khi mà mình bắt đầu hiểu rằng mình có cái vai trò trong cái việc mình có những cái cảm xúc tiêu cực như thế này, mình sẽ trong cái vị trí chủ động chứ không phải trong cái vị trí bị động nữa. 3. Tách mình ra khỏi những cái cảm xúc tiêu cực đó. Thường thì mọi người và mình hay có cái xu hướng khi mà mình có cái cảm xúc đó thì mình sẽ hoàn toàn bị choáng ngợp bởi nó. Mình sẽ để cho nó hoàn toàn chi phối những cái phản ứng của mình. Ví dụ hai người đang yêu nhau, cãi nhau, bạn rất là nóng giận, và trong cái lúc đấy thì bạn đã nói với cả người yêu là thôi mình chia tay đi. Vậy thì khi mà mình nhận ra rằng cái đang hành động không phải là mình mà là cái cảm xúc nóng giận đó, thì mình đã có thể tách mình ra khỏi cái cảm xúc đó, lấy lại được một phần kiểm soát cái hành động của mình. Thì lần sau mình sẽ hiểu ra rằng là cái hành động nó phải đi qua cái việc chủ động, cái việc suy nghĩ của mình. Có một cái lời dạy của thầy Thích Nhất Hạnh khá là liên quan đến cả cái chủ đề này. Đó là cảm xúc đến và đi như những đám mây trên bầu trời đầy gió. Thở có ý thức là mỏ neo của tôi. Vậy thì khi mà mình có thể nhìn nó như những đám mây trên bầu trời, hay có thể nhìn nó như là một cái bút hay một cái cốc để mình có thể khách quan về cái cảm xúc của mình. Bước thứ tư, sau khi mà bạn đã có thể tách được cái cảm xúc tiêu cực như là một cái đồ vật ở bên ngoài mình, thì lúc đấy là cái lúc mình có thể đặt bản thân vào cái vị trí của người quan sát và người phân tích. Bạn có thể nói và tự ghi âm bản thân hay là viết để có thể có một cái hồi ký cho sau này. Tại sao cái việc có cái hồi ký cho sau này lại quan trọng? Thứ nhất, tại vì con người có xu hướng lặp lại cảm xúc và những cái hành động của mình. Cái hành động đó nó đều là cái đường mà nó đã được vẽ rồi ở trong não bởi cái quá khứ hay bởi giáo dục, những cái trải nghiệm của mình trong cuộc sống. Nó như là một cái chế độ tự động. Mình có thể tách cái chế độ tự động đấy ra và có thể nhìn hoàn toàn vào cái chế độ tự động đấy. Khi mà mình viết hay khi mà mình nói thì mình có thể đặt cái cảm xúc đấy ra ngoài và có một cái sự khách quan về những cái điều mà mình suy nghĩ. Thì nhiều khi 2 hay 3 tháng sau mình hay đọc lại cái nhật ký của mình để xem lại là mình có cái sự thay đổi về cái cách nhìn trong cái cảm xúc của mình hay không, viết như thế nào hay là nói như thế nào. Thường thì mình sẽ bắt đầu cái bài nhật ký đó với tôi đang cảm thấy như thế này, và mình sẽ cố gắng chi tiết nhất về cái cảm xúc của mình. Có nghĩa là ví dụ mình đang đau trong bụng, hay là mình đang tức ở đâu, hay là mình đang bực như thế nào. Và tiếp tục sau đó thì mình sẽ hỏi cái lý do gì hay là cái căn nguyên gì làm cho mình đang có cái cảm xúc đó. Có thể là người này đã nói một cái điều xấu làm cho tôi cảm thấy buồn,
thấy tự ti. Tiếp tục đó mình lại hỏi tại sao cái điều người này nói lại làm cho mình cảm thấy tự ti, và mình sẽ tiếp tục hỏi tại sao như vậy cho đến khi mình hoàn toàn mang lại được về mình. Tất nhiên là trong những cái cảm xúc của mình sẽ luôn luôn có những cái sự tác động của bên ngoài, nhưng mà nhiều khi nó cũng sẽ liên quan đến cái trải nghiệm trong lúc mình lớn lên, và thường nó sẽ đến từ những cái vết thương cảm xúc nữa. Khi mà mình có thể hoàn toàn đem lại về mình, có nghĩa là hiểu được thực sự là cái gì là cái đang chi phối cái cảm xúc đó, hay đang chi phối cái hành động của mình trong mình, thì lúc đó là mình đã lấy lại được toàn quyền kiểm soát cái hành động và cái suy nghĩ của mình. Điều thứ 5, khi mà mình đã có thể phân tích được tất cả những cái cảm xúc đấy ra rồi, mình có phải tách ra những cái gì là những cái điều mình có thể kiểm soát được và những cái điều là mình không thể kiểm soát được. Những cái điều mình không kiểm soát được sẽ là hành động của người khác, những cái gì người khác nói, những cái sự kiện trong cuộc sống, những điều xảy ra với mình. Và những điều mà mình kiểm soát được là suy nghĩ của mình, cái sự cố gắng của mình. Và con người hay có xu hướng muốn kiểm soát những cái mình không kiểm soát được. Chúng ta có thể hỏi là mình đã làm hết sức mình chưa? Và làm hết sức mình ở đây là đã cố gắng hết sức để có được cái kết quả mình mong muốn hay chưa? Và mình đã cố gắng hết sức để mang lại về mình, điều khiển lại những cái suy nghĩ và những cái con đường tâm trí của mình hay chưa? Tập trung vào những điều mà mình có thể kiểm soát được, thay bằng là suy nghĩ về cái gì đã có thể xảy ra hay là tại sao người kia lại nói như thế. Điều thứ 6 và cuối cùng là hiểu rằng là phần lớn những điều trong cuộc sống của mình đều khá là nhất thời. Chúng ta cũng nhất thời, cảm xúc cũng nhất thời. Những chuyện xảy ra xung quanh chúng ta phần lớn đều nhất thời. Điều này rồi cũng sẽ qua thôi. Cái cảm xúc này nó mạnh mẽ đến mức nào thì nó cũng sẽ chỉ bay đi với thời gian. Có hai cái trích dẫn của hoàng đế Marcus Aurelius trong quyển Suy tưởng. Marcus Aurelius là một hoàng đế La Mã và ông là một nhà triết học khắc kỷ. Điều đã xảy ra có ngăn cản bạn hành động với sự công bằng, rộng lượng, sự kỷ luật, minh mẫn, thận trọng, trung thực, khiêm tốn, thẳng thắn và tất cả những phẩm chất khác cho phép bản chất của một người hoàn thiện hay không. Hãy nhớ nguyên tắc này: khi điều gì đó đe dọa sẽ làm bạn đau đớn, điều đó không phải là điều đáng tiếc hay không may mắn. Cam chịu và vượt qua nó mới là điều đáng giá. Và cái trích thứ hai là thế giới không là gì khác ngoài sự thay đổi, cuộc sống của ta không là gì khác ngoài sự nhận thức. Hoàng đế Marcus Aurelius nhắc nhở lại chúng ta những điều gì là những điều vĩnh cửu và thực sự quan trọng. Chúng ta hay có xu hướng quên là tất cả mọi thứ xung quanh thì đều luôn thay đổi, và vì nó luôn thay đổi nên là cái duy nhất mà mình có thể kiểm soát được chính là cái lý trí, cái hành động, cái sự nhận thức của mình về những cái điều xung quanh mình. Điều cuối cùng mà mình muốn nói là hãy kiên nhẫn với bản thân, tiếp tục đi về phía trước. Tin rằng là nếu mà mình kiên nhẫn, nếu mà mình tiếp tục cố gắng, mình sẽ giỏi hơn trong cái việc xử lý cái cảm xúc của mình và hiểu bản thân hơn. Hãy comment ở dưới về những cách mà các bạn xử lý cái cảm xúc tiêu cực của mình và cái hành trình của các bạn trong cái việc đó. Hãy subscribe vào channel của mình để có thể xem thêm những video về phát triển bản thân và về sự nghiệp. Nếu mà các bạn có ý tưởng gì về những cái chủ đề mà mình có thể nói tới thì hãy cũng comment ở dưới. Hãy connect với cả mình trên Instagram và Facebook, mình sẽ để tất cả link ở dưới. Và mình mong gặp các bạn trong video sau. Bye bye!